Xin chào các bạn. Trong phần series liên tục của cái HP Laser Z Pro M404 thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách lấy giấy kẹt ha. Cái chuyện mà in ấn thì trong quá trình sử dụng á, cái chuyện mà kẹt giấy rất là bình thường nha các bạn. Có thể là lỗi là do máy, do giấy hoặc do người dùng. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đi vào cái việc mà chúng ta sẽ lấy giấy kẹt như thế nào. Thì mỗi lần in bằng kẹt giấy thì trên màn hình nó sẽ hiện ra cái chữ là đại khái giống như là Gem, Paper Gem. Gem là kẹt giấy nha các bạn. Rồi các bạn quan sát, thí dụ cho như trường hợp này, đây tờ giấy in chạy ra tới đây nó kẹt. Rồi, bình tĩnh. Nguyên tắc lấy giấy kẹt thì mình làm cơ bản nha các bạn. Bên hông này bạn đẩy vào bật ra, lấy kéo hộp mực thẳng ra bên ngoài nha các bạn. Lấy hộp mực thẳng ra bên ngoài rồi để hộp mực vào một bên. Rồi như trường hợp trong video này, bây giờ giấy nằm phía ra một chút xíu nè ha, bên trong lồng máy giấy vẫn còn. Rồi ở phía đằng sau lưng này, để mình xoay lưng máy lại luôn nha các bạn. Đây, ở phía đằng sau lưng này có một cái nắp bật, thì mỗi lần kẹt giấy thì các bạn in hai mặt chẳng hạn, hoặc là một mặt, cứ kẹt giấy chịu khó bật cái nắp phía đằng sau này ra cho mình. Giấy các bạn kéo theo chiều tờ giấy chạy ra, chứ các bạn không nên kéo ngược nha, hạn chế kéo ngược. Tại vì nó có mấy cái cần sensor đó các bạn, cảm biến đó, các bạn kéo ngược nó dễ bị gãy. Rồi, nắm đều tờ giấy, nắm đều hai bên tờ giấy, kéo. Các bạn thấy mình nắm đều kéo tờ giấy này rất là dày nha. Nếu mà trường hợp giấy mà nó mỏng quá thì các bạn có thể mân ngay chỗ này để kéo ra. Rồi tiếp theo, sau khi mà lấy giấy kẹt ra hết thì các bạn sẽ đóng nắp lại và lắp hộp mực lại, thì máy sẽ in lại cái lệnh trước đó nha các bạn. Nhưng trường hợp các bạn in liên tục mà số lượng nhiều tờ, thì khi mà các bạn lấy giấy kẹt chỗ này xong mà các bạn đóng hộp mực vào mà máy nó vẫn báo còn kẹt giấy nữa, có nghĩa là các bạn lấy giấy kẹt chưa hết. Rồi chúng ta sẽ bước tiếp theo. Đây, ngay chỗ phía trong này có một cái cần màu xanh. Máy in hay máy photo cũng giống nhau nha các bạn. Cái chỗ nào cần màu xanh thì cầm nắm được, bật ra bật vô được. Đây, nắm bật lên. Rồi các bạn quan sát thấy ở đây có một tờ giấy ha, cho nó có tờ giấy, nó lên trên này được phân nửa rồi. Các bạn kéo khay giấy ra thì như lúc nãy mình nói ha, khuyến cáo với các bạn không nên kéo ngược nha, tuyệt đối không kéo ngược. Các bạn nắm kéo ngược dưới nó rất là cứng. Rồi chúng ta bật phía trên kéo lên nha các bạn. Các bạn lưu ý với mình nha, mình kéo là theo cái chiều tờ giấy chạy ra, các bạn không nên kéo ngược. Các bạn kéo ngược rất là dễ bị rách giấy, và có thể là các bạn lấy giấy kẹt ra mà còn sót giấy kẹt lại bên trong máy. Nè, các bạn kéo ra. Rồi sau khi mà các bạn lấy giấy kẹt, nó có đường giấy một chỗ ra trong lồng máy, ở dưới khay giấy, và còn một chỗ nữa, đó là cái đắp led. Cái đắp led là chỗ in hai mặt các bạn. Nên là khi các bạn in hai mặt mà bị kẹt giấy, các bạn tìm giấy kẹt mà không thấy đâu hết, thì các bạn nhớ nha, các bạn kéo cái khay giấy hẳn ra bên ngoài luôn. Rồi ở phía dưới này mình nghiêng máy ra luôn ha. Rồi ở phía dưới này là thường là sẽ có cái cần màu xanh nữa các bạn. Các bạn bật xuống thì chỗ này là in hai mặt, giấy kẹt nằm dưới này các bạn. Giấy kẹt nó nằm lại ở trong này, thì các bạn chỉ việc bật nắp này ra và lấy tờ giấy kẹt ra bên ngoài. Với một điều nữa các bạn lưu ý giúp mình là cái máy in đó, khi mình đặt máy in, mình thấy một số văn phòng các bạn, mấy cái bàn mà nối với nhau á, hai cái bàn mà giáp mí với nhau á,
thì mọi người hay để cái máy lên, cái đó là không nên nha các bạn. Cái khay giấy nó bị kênh, nó bị chênh ha, thì in nó rất là dễ bị gạt giấy, nhất là khi các bạn nó chạy xuống cái đắp led á, đảo mặt á. Rồi chỉ có 3 chỗ thôi các bạn, 4 chỗ, xin lỗi các bạn, 4 chỗ kẹt ngay chỗ ga giấy, trong lòng máy, ở dưới khay giấy và chỗ đắp led hai mặt. Rồi sau khi các bạn lấy giấy kẹt xong thì máy lại in tiếp thôi ha. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video và đừng quên bấm đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Còn bây giờ xin chào và xin hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.